con vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh say mộng kiên tờ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh bịt mơ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương. Sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao, cung đàn én trong vườn xuân. Dù đi đến nơi nào vẫn nhớ quê nhà, định mệnh kia không làm bối rối lòng ta. Nào ta hãy nắm tay nhau và ung dung đi trong cuộc đời, để sương gió chẳng chút lo lắng khi mình có nhau. Đường ta đi gian nan từng bước vẫn đi hiên ngang, và trong trái tim ta màn trời sáng soi. Dám yêu, dám liều, dám vượt hết tất cả đến thành công. Lòng ta chẳng đổi thay, phía trước quyết tiến lên, muôn đời xứng danh chiều châu. Hai chiếc rồi. Như
Yeah.
vui ra mình nói như thế nào mới nói là hơn là vui chứ không? À, bây giờ bắt đầu giờ là mời cha mẹ và cô dâu. Cái nước cổ sinh thành mà cái của tổ phụ bà cho
xưa để lại thì giờ dùng cái chương độ để nó mời con ra bà cũng như là ôn thi hai cháu một chương độ cũng chúc mừng cho hai cháu để trăm năm hạnh phúc. Đó là ông nội bà nội, còn nhà tiếp theo là ông ngoại. Xuống đây chứ để
Kính mời